Cả nhà hình như nghe được tiếng lòng của cô em giả nghen. Kiếp trước, ba mẹ cưng chiều cô Nhu Yên Đại Đế hết mực. Cùng với anh bạn trai nghịch ngợm, làm cả nhà rơi vào cảnh khó khăn, bị nhốt hết luôn. Cuối cùng, tôi đến cô chị thật bị đuổi khỏi nhà. Phải lo dọn dẹp hậu sự cho cả nhà nữa chứ. Vương Tiểu Manh đâu rồi? Tôi đây nè. Tôi cảnh báo cậu nha. Dù ba mẹ sắp đón cậu về nhà thật, nhưng tôi đã sống ở nhà họ Vương 18 năm rồi. Tôi mới là tiểu thư lớn của nhà này. Cậu nên ngoan ngoãn chút đi. Kẻo tôi cho cậu biết tay đó nha. Tôi mới là tiểu thư thật của nhà họ Vương. Hồi nhỏ tôi bị bắt cóc mất, rồi lang thang tới chạy trẻ mồ côi luôn. Cô Nhu Yên Đại Đế chẳng hiểu sao thế chỗ tôi. Làm tiểu thư nhà họ Vương suốt 18 năm. Tới khi tôi đến tiểu thư thật đến được tìm về, cô ấy đã được ba mẹ với anh yêu thương hết lòng rồi. Đáng tiếc, cô ấy chỉ giả vờ dịu dàng đáng yêu thôi, chứ bên trong lại nghịch ngợm, tinh quái lắm. Bên ngoài thì ngọt ngào gọi tôi là chị, nhưng sau lưng lại lấy bút chọc tôi đau điếng. Dạ tôi, còn vu oan tôi gian lận ở trường nữa. Làm tôi bị mang tiếng xấu luôn. Mai tới khi tôi thi đậu đại học, mọi thứ mới bắt đầu tốt lên. Cuộc sống dần vào guồng. Thì cô ấy đẩy tôi từ tầng 18 xuống. Rồi nhà họ Vương cũng vì cô ấy mà tàn nát. Ba bị nhốt, anh mất tích, mẹ tức quá mà sinh bệnh. Cuối cùng cũng ra đi luôn. Thật hả? Ai mới là tiểu thư lớn nhà họ Vương đây? Cậu nghĩ ba mẹ thật sự không biết sao nổi? Chứ sao lại dẫn tôi về nhà chứ? Nếu cậu không thấy lo, sao lại lén đi sửa mặt ở chỗ không đàng hoàng? Không sợ mặt hỏng luôn hả? Ai thèm giống cậu chứ? Cậu cứ chờ đó đi. Đợi cậu tới nhà họ Hứa, tôi sẽ cho cậu thấy tôi lợi hại cỡ nào. Cậu tưởng chỉ dựa vào tờ giấy đó là bước vào nhà họ Vương được hả? Ngây thơ quá đi. Vậy hả? Thế sao cậu phải lén tới dọa tôi một trận vậy? Tôi tốt bụng nhắc cậu nha. Ba mẹ sắp tới rồi đó. Cậu không đi mau, bộ mặt nghịch ngợm nộ ra sớm thì sao nổi. Cô Như Yên Đại Đế nhìn tôi chằm chằm, mắt long lanh như muốn làm gì đó ghê lắm. Nhưng rồi cô ấy vội đứng dậy, thu dọn đồ đạc. Chẳng bao lâu, nhà họ Vương tới đón tôi luôn. Tôi theo mọi người về nhà họ Vương. Mẹ nắm tay tôi thật chặt, dẫn tôi tới trước mặt cô Nhu Yên Đại Đế. Nhu Yên Đại Đế này, sau này Tiểu Manh là chị của con đó nha. Hai chị em phải ngoan với nhau nghe. Dạ, mẹ ơi, con sẽ ngoan ngoãn với chị lắm luôn á. Mẹ vừa định cười vui vẻ, thì ngay giây sau, mặt mẹ cứng lại luôn. Vì mẹ nghe được tiếng lòng của Nhu Yên Đại Đế. Ba cô này sao lại dẫn Tiểu Manh về thật vậy trời? Chẳng lẽ muốn đuổi mình ra ngoài hả? Ba cô đáng ghét. Thật là phiền, giả vờ ngoan ngoãn gì chứ? Không biết họ có biết không nữa. Mình cố ý giả danh Vương Tiểu Manh đó, chứ không phải chạy trẻ mồ côi nhầm đâu nha. Nhu Yên Đại Đế, con nói gì vậy? Dạ, con có nói gì đâu mẹ. Sao vậy mẹ ơi? Không sao, chắc mẹ hơi mệt thôi. Mẹ ngập ngừng nhìn cô ấy. Thấy cô ấy chẳng mở miệng thật. Mà chuyện này lạ lùng quá chừng. Hồi đó Nhu Yên Đại Đế tìm tới nhà mới 10 tuổi thôi. Nếu những gì vừa nghe là thật, thì một đứa nhỏ vậy mà đã nghịch ngợm thế. Nghe hơi sợ thật đó nha. Nhưng ngay giây sau, tiếng lòng của Nhu Yên Đại Đế lại vang lên. Ba cô đáng ghét, làm mình giật cả mình. Tưởng bà ấy biết mình nghĩ gì thật chứ. Sao chưa đi đâu hết vậy? Con phải ôm Vương Tiểu Manh nữa. Phiền quá, cái cô Vương Tiểu Manh này. Đang yên đang lành quay về làm gì chứ? Nhu Yên Đại Đế mải nghĩ lung tung. Tay vô tình véo tôi một cái. Tôi đau quá, kêu lên một tiếng. Mẹ vội kéo tôi qua liền. Tay tôi đỏ lên một mảng luôn. Nghĩ tới tiếng lòng của Nhu Yên Đại Đế vừa nãy, mẹ vẫn không tin nổi. Con bé nuôi bao năm trời, lại có tính nghịch ngợm thế này. Nhưng không sao đâu. Một khi đã nghi ngờ rồi, thì sẽ tìm ra sự thật thôi. Nhu Yên Đại Đế này, con làm gì vậy hả? Dạ, con không sao đâu. Mẹ đừng trách em nha. Chắc em chỉ đùa với con chút thôi. Ba cô đáng ghét. Chuyện gì vậy trời? Mình chỉ lỡ véo Vương Tiểu Manh một cái thôi mà.
Con ruột về rồi. Lập tức đổi mặt, giả tạo ghê. Nhu Yên Đại Đế này, dù Tiểu Manh có về đi nữa, con vẫn là con của ba mẹ mà. Nhưng con thế này, làm mẹ thất vọng quá. Không phải vậy đâu mẹ, không phải thế đâu. Mẹ ơi, nhìn cô ấy tủi thân quá chừng. Mẹ không nổi, định mềm lòng chút. Thì ngay sau đó, tiếng lòng cô ấy lại vang lên. Ba cô đáng ghét. Đừng tưởng mình là ai chứ. Chẳng phải cũng nhờ ba nuôi thôi sao? Trước mặt mình mà làm bộ. Còn cả cái cô Vương Tiểu Manh này nữa, giả vờ đáng thương hả? Chút nữa sẽ cho cô biết tay. Thôi đủ rồi, Nhu Yên Đại Đế. Nếu con thấy mẹ không xứng làm mẹ con, thì đừng giả vờ ngoan trước mặt mẹ nữa. Nhu Yên Đại Đế, cứ chờ đó nha. Những gì cậu mất còn nhiều hơn thế nữa. Những gì là của tôi sẽ lấy lại từng chút một. Mẹ vẫn còn giận lắm, nhưng không quên tôi đâu nha. Nhu Yên Đại Đế không biết đâu. Mẹ ngày xưa cũng là người giỏi giang lắm đó. Chỉ là sau khi tôi bị lạc mất, mẹ mới chọn ở nhà nhiều hơn thôi. Cô ấy vừa lỡ miệng nói ra là cô ấy cố tình giả danh luôn. Chuyện này mẹ sẽ tìm hiểu cho rõ. Sự thật sớm muộn gì cũng lộ ra. Chiều ba với anh đi làm về, vừa bước vào nhà, đã thấy không khí lạ lạ. Chuyện gì vậy trời? Ba ơi, hôm nay con lỡ làm mẹ giận. Mẹ chưa tha thứ cho con nữa. Giọng cô ấy nhẹ nhàng, nghe như chim hót vậy. Ba vừa định nói gì đó, thì tiếng lòng của Nhu Yên Đại Đế lại vang lên rõ to luôn. Ba cô đáng ghét. Mình làm ba vui rồi. Ba tính là gì chứ? Ba dáng đẹp ghê luôn. Không như anh Vương Tư Thông, chỉ là đồ ba nhặt về thôi, mà cũng đòi làm anh mình hả? Mặt ba với anh đột nhiên khó coi ghê luôn. Anh đúng là được nhận nuôi thật. Vì hồi nhỏ tôi bị lạc mất, nhà cần người tiếp nối, nên ba mẹ nhận anh về nuôi, nhưng luôn xem anh như con ruột. Còn Nhu Yên Đại Đế thì sau đó mới giả danh chen vào nhà mình. Mẹ đã trải qua chuyện hồi chiều, nên chẳng bất ngờ gì nữa. Hoặc có lẽ mẹ đã đoán được gì đó. Lạnh lùng nhìn ba một cái. Nhu Yên Đại Đế này, nếu mẹ đã giận, thì chắc chắn là lỗi của con. Ngoan ngoãn xin lỗi mẹ đi. Mẹ cũng không phải người khó tính đâu. Ba ơi, chuyện gì vậy? Ba cô đáng ghét đó. Khó tính hả? Mình chỉ lỡ véo Vương Tiểu Manh có chút xíu thôi, đã làm như trời sập tới nơi rồi. Ba nghe tiếng lòng của Nhu Yên Đại Đế lần nữa. Cùng anh ngỡ ngàng nhìn cô ấy luôn. Nhưng Nhu Yên Đại Đế vẫn tỉnh bơ, còn định nhào tới ôm ba nữa, nhưng bị ba đẩy ra ngay. Nhu Yên Đại Đế, con ngoan nha, lớn rồi đừng cứ thích kéo kéo lôi lôi vậy nha. Dạ, biết rồi, phiền ghê luôn. Vương Tư Thông, cậu là ai mà đòi nói tôi chứ? Dám lên tiếng dạy đời tôi hả? Trò vui mới bắt đầu thôi nha. Em ngoan của chị đây. Thôi được rồi, Nhu Yên Đại Đế nói. Phải đợi mọi người về rồi ăn cơm chung. Đợi lâu quá, đói bụng muốn xỉu luôn. Ăn cơm trước đi nha. Được được, ăn cơm trước nào. Tiểu Manh gầy quá, ăn nhiều vào nha. Trên bàn ăn, tiếng lòng của Nhu Yên Đại Đế cứ vang quanh tụi tôi. Nghe nghịch ngợm mà cũng buồn cười sao á. Mọi người trên bàn cứ ngẩn ngơ nhai cơm. Cái cô Vương Tiểu Manh này dựa vào đâu mà ngồi đây ăn chứ? Tôi ở nhà họ Vương lâu vậy rồi. Tôi mới là tiểu thư lớn của nhà này nha. Cô ấy là cái gì chứ? Tưởng được tìm về là thay thế tôi được sao nổi. Vương Tiểu Manh gầy gò thế kia, chắc hồi trước chưa bao giờ được ăn ngon ha. Nhìn như cây que luôn á. Ái Yên cười khi khi, ngước lên nhìn cô ấy một cái, rồi nhanh tay gắp miếng sườn cô ấy định lấy, cho vào bát tôi trước luôn. Tôi dịu dàng dặn dò. Mẹ nhìn tôi cũng gật đầu thương thương, rồi tiện tay lấy thêm miếng sườn mà Nhu Yên Đại Đế đang định gắp cho tôi luôn. Xong mẹ quay sang dặn cô chịu đứng cạnh đó. Nghe được tiếng lòng của Nhu Yên Đại Đế, Tiểu Manh vừa mới về nhà, người còn yêu lắm, chưa đủ sức khỏe đâu. Cô chăm sóc con bé nhiều chút nha. Làm thêm mấy món bổ dưỡng cho con bé đi. Thiếu gì thì nói với tôi nha.
Tiểu manh này, con thích ăn gì thì nói với cô chịu nghe. Để cô làm cho con ăn. Đừng để mình thiệt thòi nha. Dạ, con biết rồi mẹ ơi. Ăn xong, Như Yên Đại Đế đi ra ngoài luôn. Tôi thấy cô ấy chạy qua góc khuất, rồi gọi điện cho ai đó. Một bóng người chậm chậm tiến gần góc tụi tôi đang đứng. Tôi lên tiếng gọi cô ấy một cái. Như Yên Đại Đế hoảng hốt cúp máy liền. Thấy tôi xong, cô ấy tức tối định nhào tới tát tôi. Tôi chẳng né chẳng tránh, rồi cố tình ngã nhào xuống đất. Như Yên Đại Đế này, con làm gì vậy hả? Giờ con càng ngày càng nghịch quá rồi.